Xin chào tất cả thầy cô, con tên là Tí Minh Quang, năm nay con 5 tuổi, con học trường mầm non Việt Hàn, gia đình của con có 6 người, bà con, bố con, mẹ con, anh con, chị con và con. Sở thích của con là thích ăn pizza, hamburger và gà rán. Con muốn học bóng rổ và học toán. Mong muốn của con là muốn trở thành học sinh của trường ngôi sao Hoàng Mai. Con có thể tới trường với cùng anh con, chị con. Ôi, bye bye tất cả thầy cô.